Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị trở lại với chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì nãy giờ chúng tôi với sự hiện diện của bác sĩ Kumar Krishnan là một chuyên gia về đường tiêu hóa. Ông cũng là giảng sư tại Đại học Y khoa và hiện nay thì là đang hành nghề tại Houston Methodist. Thì hôm nay bác sĩ Krishnan đến bàn với chúng ta về cái căn bệnh là căn bệnh loét bao tử. Thì trong phần 1 chương trình chúng tôi mới trình bày về những cái triệu chứng về loét bao tử hoặc là loét thập nhị chỉ trường hoặc là khúc đầu của cuốn ruột non, và chúng tôi cũng bàn qua về những cái biến chứng của cái căn bệnh này. Thì bây giờ chúng tôi muốn đặt cái câu hỏi với bác sĩ Krishnan là không biết là có những cái căn bệnh như thế nào mà có thể làm chúng ta tưởng rằng là chúng ta bị loét bao tử. So what are some of the other conditions that can be confused with peptic ulcer disease? There are several, ranging from simple heartburn and acid reflux. Sometimes people don't manifest those symptoms as typical heartburn, but rather as more stomach pain that can be confused with peptic ulcer disease. Probably the most frequent condition that we see in the clinic that gets confused for peptic ulcer disease is irritable bowel syndrome and functional dyspepsia, two conditions that are treated very differently and have very, very different clinical consequences than peptic ulcer disease. Thưa quý vị, thì là khi mà nói về những cái căn bệnh khác thì là có thể làm chúng ta tưởng là chúng ta bị loét, thì bác sĩ Krishnan cho biết rằng là thông thường nhất thì nhiều người bị cái căn bệnh axit ngược lưu, nó làm cho họ thay vì họ bị cái ở chua là cảm giác nóng, thay thì họ lại cảm giác bị đau bụng. Nhiều khi thì có người chỉ bị đau nhưng mà không có bị loét, cái đó gọi là non-ulcer dyspepsia, là tất nhiên là bị không tiêu, khó chịu nhưng bị đau nhưng mà lại không có bị loét khi mà chúng ta được đi làm cái nội soi. Một cái căn bệnh khác là bệnh đường ruột nó nhạy cảm, nhất là khi mà đau ở nơi thượng vị thì là làm nhiều khi cái triệu chứng đó làm chúng ta tưởng là chúng ta bị cái vấn đề trong bao tử hoặc là phần đầu của ruột non. Ngoài ra đó thì đôi khi đó hiếm lắm là những cái trường hợp khác mà chúng ta cứ bị đau lui đau tới hoài nơi thượng vị thì là cái vấn đề về căn bệnh khác, những căn bệnh ngoài cái phần bụng, ngoài cái ổ bụng, ví dụ như liên quan đến tâm mạch hoặc trên phổi của chúng ta, đôi khi cũng có thể ảnh hưởng đến cái đau nơi chỗ thượng vị. Nhưng mà đa số thông thường thì căn bệnh là liên quan đến những cái bệnh mà chúng tôi vừa trình bày là bệnh axit ngược lưu. Thì như vậy đó thì là cái cách điều trị là như thế nào, thì chúng tôi muốn hỏi thử bác sĩ Krishnan là cái cách điều trị bây giờ so với những năm về trước thì như thế nào. So how is this condition treated compared to in the past? Well, we do surgeries in the past. How we treat it now? And does a patient have to take that medications all the time if it's treated with medications? Yeah, probably the most common medications that we use to treat peptic ulcer disease are what we call proton pump inhibitors. Now, proton pump inhibitors are now over the counter, so many people know about these medications, though there are some prescription proton pump inhibitors. Typically, if somebody has a risk factor for a peptic ulcer disease, we start a proton pump inhibitor, and fortunately, most of the time that will heal the ulcer, whereas previously, many such patients would have had to undergo surgery to treat a large peptic ulcer. Whether or not they have to be on lifelong or long-term medications really depends on the risk factors and the presence of recurrent ulcer disease. If someone may have just one ulcer, they're treated with the medication and the ulcer heals, they may not need these types of medications long-term. Whereas if someone has risk factors or is on medications that can cause peptic ulcer disease, or they've had multiple ulcers in the past, probably they should have a discussion with their doctor about being on this type of medication long-term to prevent another ulcer from forming. Vâng, thưa quý vị, thì bàn về cái vấn đề điều trị thì là bác sĩ Krishnan cho biết rằng là trước đây đó thì đối với những cái vết loét mà kinh niên lâu đó thì nhiều khi phải, hoặc là những người bị chảy máu thì nhiều khi là phải lệ thuộc vào cái vấn đề phẫu thuật để mà điều trị. Nhưng mà bây giờ để chúng ta hiểu biết được là cái vấn đề, cái nguyên do tại làm sao chúng ta bị loét bao tử thì là loét ruột non là vì chúng ta dùng những loại thuốc chống viêm hoặc là bị nhiễm trùng, thì chúng ta đầu tiên phải bớt đi cái thuốc chống viêm và điều trị cái giết vi trùng trong bao tử nếu chúng ta có bị nhiễm trùng. Nếu không đó thì là chúng ta sẽ bị loét trở lại. Và thông thường cái thuốc mà để dùng để chúng ta bị được cho lành cái vết loét đi đó là cái thuốc giảm axit lại, gọi là proton pump inhibitors. Thì cái thuốc này nó rất là hiệu nghiệm. Thành ra là trong những năm vừa qua thì cái thuốc này nó rất là hiệu nghiệm, và bây giờ đó thì là có thể bán ở ngoài quầy. Tuy nhiên cũng một vài trường hợp những cái dose cao hơn thì phải cần toa của bác sĩ. Thì thường đó thì là chúng ta nếu như bị loét một lần thì chúng ta chỉ uống một lần thuốc rồi thôi. Nhưng mà nếu chúng ta bị lui bị tới hoài, hoặc là chúng ta bị nhiều cái vết loét khác nhau, hoặc là vì lý do gì khác thì tùy theo cái mối nguy cơ của người bệnh, cái nguy cơ tại làm sao hoặc là cái nguyên do tại làm sao họ hay bị loét chẳng hạn, thì tùy theo đó thì nhiều người nhiều khi phải uống thuốc lâu dài hơn. Thì nếu mà bị những trường hợp như vậy thì chúng ta cần phải bàn thêm với bác sĩ về đường tiêu hóa của chúng ta để xem thử là chúng ta có cần phải uống thuốc về lâu dài hay là không. Thì như vậy đó thì là lúc nãy đó thì bác sĩ Krishnan cho biết rằng là có một vài loại
những cái vết loét nó có thể trở thành ung thư. Thì như vậy chúng tôi muốn hiểu biết thêm là làm sao chúng ta biết được là cái vết loét nào nó có thể trở thành ung thư. So a moment ago you were talking about some cancer can be presenting as ulcers. So can we tell which ulcer will become cancerous and how do we diagnose the cancer? Yeah, typically the only way that we would know whether or not an ulcer is cancerous is by taking a biopsy. Now, we don't take a biopsy of every single person with an ulcer. If they're a very simple ulcer and they have a risk factor, we treat them, but we do typically do follow-up endoscopy to make sure that that ulcer is healed. An ulcer that does not heal with typical medical management raises the possibility that it may be not a typical bland ulcer and it may be an early cancer or a malignancy. But a biopsy is really the only way for us to know the difference. Vâng, thưa quý vị, thì là khi mà một cái vết loét đôi khi đó thì nó cũng có thể là một cái loại ung thư gây nên. Thường thường đó thì là tùy theo khi mà làm nội soi thì thấy cái vết loét, thì là cái người làm nội soi họ có thể thấy được là cái vết loét này có thể là ung thư hay không. Thì một cái cách mà chính xác nhất thì để biết có phải ung thư hay không đó thì chúng ta phải lấy tế bào ra xét nghiệm. Nhưng mà đôi khi đó thì có những cái loại ung thư chúng ta lấy tế bào xét nghiệm mà chúng ta không có thấy tế bào ung thư. Thành ra thông thường khi mà một người bị loét, nhất là loét trong bao tử, thì người ta thường hay đề nghị là sau khi uống thuốc cho nó lành thì phải làm soi lại, làm nội soi lại để xem thử cái vết loét nó có lành hay không. Nếu nó không lành thì chúng ta lại nghi là có thể nó không phải chỉ là đơn giản là một cái vết loét bao tử, nhiều khi có những cái căn bệnh khác, thành ra nhiều khi phải lấy tế bào xét nghiệm thêm hoặc là phải làm thêm những cái biện pháp chẩn đoán thêm để coi thử là cái người bệnh họ có bị mắc cái ung thư điều gì hay không. Thì đó là những trường hợp mà chúng ta cần phải tái khám. Thành ra cái vấn đề khi mà chúng ta được chẩn bệnh là chúng ta bị loét bao tử thì chúng ta cần phải uống thuốc và cần phải theo dõi và cần phải tái khám cho đàng hoàng. Thì như vậy đó thì là tôi không biết rằng là đây là một cái căn bệnh mà chúng ta có thể ngăn ngừa được hay không. Tại vì lúc nào chúng ta cũng muốn ngăn ngừa cái căn bệnh, thì chúng tôi muốn hỏi thử bác sĩ Christian là về cái biện pháp ngăn ngừa có hay là không. So can this condition be prevented? Yes, I think in people who have risk factors for developing peptic ulcers, such as those who require medications like aspirin, many people take an aspirin for their heart, and many people take non-steroidal anti-inflammatory medications for aches and pains. And if these medications are medications that one requires long-term, it is worthwhile to have a discussion with their doctor about how to prevent this. And the primary way to prevent this is by taking proton pump inhibitors. Now, I don't advocate everybody who takes an occasional aspirin or an ibuprofen to take a proton pump inhibitor, but in those patients who are at high risk, who take chronic medications such as this, they may be benefited by taking a medication to prevent an ulcer. Vâng, thưa quý vị, thì là nói về vấn đề ngăn ngừa đó thì là bác sĩ Christian cho biết là tùy theo cái mối nguy cơ, tại làm sao mà người bệnh họ hay bị cái bệnh loét. Thí dụ như thông thường tại Mỹ thì nhiều người dùng những cái loại thuốc chống viêm, nhất là những cái loại chống đau nhức và chống viêm, thì những cái loại thuốc đó nó có thể làm chúng ta bị loét bao tử, nhất là những người cần phải dùng loại thuốc này kinh niên. Thì nhiều khi những người vậy, nhất là khi họ đã bị loét rồi thì là hoặc là trong bệnh sử đã bị loét, thì nhiều khi chúng ta cần phải uống những loại thuốc giảm axit lại kinh niên hoặc là thường xuyên hơn để ngăn ngừa căn bệnh này tái phát trở lại. Không có nhất thiết là những người nào đều dùng loại thuốc này lâu lâu uống một lần thì đều phải uống thuốc giảm axit hết. Nhưng mà đối với những người có bị rồi hoặc là phải có những căn bệnh cần phải uống thuốc này kinh niên thì nhiều khi chúng ta cần phải uống những loại thuốc này, thuốc giảm axit kèm theo với cái thuốc đó để mà giảm đi cái cơ nguy chúng ta bị loét bao tử hoặc là loét ruột non. Thì trong một vài phút cuối cùng của chương trình thì chúng tôi muốn nhờ bác sĩ Christian có một vài lời khuyên gửi đến quý vị. So what recommendations do you have for our viewers regarding this condition? I think the most important thing is to remember that peptic ulcer disease is common. There are some things that we can do to prevent peptic ulcer disease. The vast majority of peptic ulcers will not be cancerous, so I don't think people should be too concerned that just because they had an ulcer, they're at high risk of developing cancer. That's certainly not the case. To talk to your doctors about symptoms of abdominal pain, nausea, and the symptoms that we discussed that could be associated with peptic ulcers, and realize that with the medications today, the vast majority are treatable. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với những cái lời khuyên nhắn nhủ mà bác sĩ Christian muốn gửi đến quý vị rằng là nếu chúng ta có bị đau bụng hoặc là buồn nôn, ói mửa gì thì chúng ta nên bàn với bác sĩ của chúng ta, bác sĩ gia đình của chúng ta trước để mà được chẩn đoán cho đàng hoàng. Thì ông cũng cho biết rằng là có nhiều người bị bệnh loét bao tử hoặc là loét ruột non và đây là các căn bệnh mà chúng ta có thể điều trị được. Nhưng mà đôi khi thì là có những người có thể biến chuyển sang ung thư, nhưng mà đa số thì không phải là ung thư. Thành ra chúng ta không nên lo là khi mà chúng ta bị loét là chúng ta bị ung thư. Đa số thì không có bị ung thư. Tuy có một số ít có thể bị ung thư thì
những cái trường hợp như vậy, cái người bác sĩ quý vị sẽ chẩn đoán được cái căn bệnh. Thành ra là nếu chúng ta có những cái triệu chứng khác thường hoặc là những cái điều mà chúng tôi đã trình bày qua trong chương trình thì quý vị nên bàn thêm với bác sĩ gia đình của quý vị. Chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào quý vị. Thank you very much for being on our show. Thank you for having me. Pleasure being here.